Chào các bạn, mình xin tự giới thiệu. Mình tên là Đậu Vũ Mạnh, sinh năm 1976 tại thành phố Nam Định, ngày xưa gọi là tỉnh Hà Nam Ninh. Biệt danh người ta gọi từ ngoài Nam Định mà đến trong Nam hay trong dưới miền Tây người ta cũng gọi tôi là Mạnh Cóc. Thì hôm nay tôi lập những cái kênh YouTube này cũng như quay lại những cái clip để tôi muốn gửi đến cho bố mẹ tôi cũng như những người thuộc dạng là tôi gọi là dạng bị hại của tôi, là tôi từng trộm cắp lấy tài sản của người ta hoặc những người bị tôi đâm chém. Tôi lập cái kênh này cũng như là lập clip này, tôi gửi những lời xin lỗi bố mẹ cũng như mấy người bị hại so với tôi là thực dạng là người bị hại, và gửi để chia sẻ đến cho những anh em bạn bè cũng như những cái bạn trẻ sau này. Cho nên làm cái việc gì cũng suy nghĩ chín chắn. Khi nghe cái câu chuyện của tôi kể về cái cuộc đời đời tư của tôi, năm nay tôi là 46 tuổi, tôi gần 21 bị dính không nghe lời cha mẹ, mà tôi xa cơ lỡ bước, tôi dính vào trong môi trường tù tội, đi lao động và cải tạo hết gần 21 năm trong trại cải tạo. Đến nay tôi về cũng được mấy năm là tôi trở thành người công dân có ích cho xã hội rồi. Tôi muốn lập cái kênh này, tôi không xin lỗi trực tiếp bố mẹ tôi được mà những người bị hại được, thì tôi lập cái này lên là tôi làm coi như là bố mẹ cũng như những người xem được cái clip này của tôi, xem được cái kênh này của tôi thì cũng coi như đó là lời xin lỗi của tôi, và tôi chia sẻ cho anh em bạn bè những người trẻ nhìn vào nó cũng là một cái tấm gương. Chứ ngày xưa tôi cũng vì tôi nghiện ngập bao như xì ke ma túy, tôi nghiện nặng lắm, tôi nghiện, tôi kể cho các bạn nghe, nghiện giặt dẻo, tôi nghiện trích. Còn cái thế hệ sau này là mấy cái xì ke ma túy là bay lắc, một cái đá đấy là tôi không có sử dụng, tôi không có biết. Nhưng mà để mà nói là tôi kể về cái thời kỳ mà tôi nhỏ, mới có 15-16 tuổi là tôi đã đi theo các anh với bạn bè tụ tập. Gia đình có mà tự dưng bỏ nhà đi lang thang thành phố ăn cắp ở cái địa phương phòng trọ ngủ với nhau vậy. Đó mà là cái vào những cái năm cuối năm 91 đầu năm 92 thì tôi hay đi chơi với hai anh ở cùng xóm tôi, một anh tên là Đức và một anh Trần Thanh Sơn. Thì cái ông anh tên Đức, ông anh của tôi gần dãy nhà tôi, anh mất rồi, anh tự tử anh mất rồi. Còn anh Trần Thanh Sơn thì anh vô Sài Gòn, anh lên lấy vợ, anh tu luôn này. Thì thi thoảng em tôi chỉ nhắn tin với nhau thôi. Thì tôi kể cho các bạn nghe cái thành phố Nam Định cuối cái năm 91 đầu năm 92 đó, nó mới xảy ra mấy cái vụ án rất ghê gớm ở cái thành phố Nam Định. Đó là một cái vụ cướp tiệm vàng của bọn anh Cường Tén bên Thái Bình sang cướp nhà Vượng Vàng và Hoàng Văn Trụ, thì ném lựu đạn là hư mất. Chú Vĩnh ấy, sau này là Phan Văn Vĩnh là trưởng phòng cảnh công an tổng cục 8 đó, mà mới bị bắt của vụ ông Nguyễn Thanh Hóa đó. Và một cái vụ bọn anh Nam Sài Gòn cướp tiệm vàng ở ngay cạnh đồn công an Ngã Sáu Long Tĩnh.
tôi có đi chơi với anh Đức và anh Sơn thì tôi nghe chị kể chuyện về các anh đó. Thì hay ra ga, ngày hay ra ga móc túi lên tàu bật cái ga Nam Định đó, các bạn nghe là mang tiếng móc túi, nhưng gần như là đè người ta ra lấy đồ, chẳng ai dám chống. Đó. Thì lúc đấy trật tự ga là tôi nhớ là có anh Đỉnh Đê và anh Bảy Phú. Trong thời gian đó là có anh Bảy Phú thì là có vợ bị đi tù cùng với chị Vân Tống là em dâu tương lai đấy. Cái dân ở trong Nam này không biết, như dân của thành phố Nam Định tôi nhắc tên nó mấy người đó là nói chung là ai cũng biết hết á. Thì lúc đó là anh Hải Phú là em ruột của anh Bảy Phú trật tự ở ga, là anh đang thụ án là chạy đi Khánh, anh trốn chạy về. Anh quen chị Vân Tống này. Chị Vân Tống này chị có tiếng ở thành phố Nam Định, anh trai chị cũng có tiếng mà em trai chị cũng có tiếng ở thành phố Nam Định. Thì anh Hải đang quen, anh trốn chạy và anh quen với chị Vân đó. Thì có một đợt là tôi lên, tôi đi với anh Đức và mua đồ, tôi mấy lần là đi mua, xong tôi mang đồ này để cho anh Bảy, nhưng mà anh thăm vợ anh là chị Thu Tũi, là cái tổ chống người thi hành công vụ, công an quay bắt anh Hải. Thì hai người này giật cầu giao điện, chống chị Thu với chị Vân là chống công an để cho anh Hải chạy thoát được, thì hai người bị bắt. Thì tôi đi theo các anh ấy lên chơi, đi ra ga chơi trộm cắp, rồi lên khu 5 tầng xây dở, nó có 2 dãy 5 tầng, còn cái dãy đằng sau xây mới được 3 tầng là nhà nước nó không xây nữa, gọi là khu 5 tầng xây dở. Lúc đó tôi có chơi với, đi với anh là tôi lên chơi ở nhà, hay ăn cơm nhà chị Thắng Vổ, vợ anh tiếp ái, và thi thoảng anh với có cái nhà chị Hoa Mèo ở dưới là vợ anh Dũng Diệu. Còn bên này là nhà chị Bình Đen, vợ anh Quang Thanh. Tôi nhớ rồi anh dắt tôi lên nhà chỗ chị, có thời gian dắt cả lên chỗ nhà chị Lan Cát ở chỗ Bến Ngự cơ. Sau này nhà chị Lan Cát chuyển về chỗ Đê Giảng Xoan. Thì cứ đi theo các anh ấy trộm cắp chơi bời ở Gia Ga, thì có với lên khu 5 tầng chơi. Tôi có quen đi với cả anh, tôi quen cả chị Minh Bình, chị Hồng Nho. Chị Minh Bình giờ thì chị đang ở Vũng Tàu rồi, tôi và chị vẫn liên lạc với nhau sau bao nhiêu năm. Cái thời gian đó chị đang còn bán bánh dày ở nhà ga, bán trên tàu. Bà là phụ nữ mà chạy trên nóc tàu và mầm. Đấy, thì mỗi lần có tiền là cả anh ấy dắt đi hút thuốc viện, nằm trong bàn đèn hút thuốc viện, ma túy, là cái hàng cái nhựa ma túy màu đen, màu cánh gián. Hút tôi nhớ là vào nhà bà Thanh với nhà anh Hùng Kỳ với nhà anh Thắng Ngoạn là hút chỉ có 800 đồng một điếu thôi, tôi nhớ lắm. Mà có đợt đấy thì cũng thi thoảng đi với cả anh dắt ra đi cùng với anh Hưng Lực, với anh Hiền B. Lúc đấy là tôi chưa quen anh Tuấn Tư, cũng đầu dốc đầu trâu nhưng mà tôi chưa quen. Sau này tôi mới đi quen anh Tuấn Tư, tôi mới đi anh Tuấn Tư, nhưng mà hồi đó tôi có đi với anh Hưng Lực, với anh Hiền B mấy lần đi chơi về. Các anh nói là có chơi với anh Đức, với anh Sơn Thọ, chỗ dãy nhà tôi. Thì sau này là anh Hưng Lực anh cho tôi một cái áo dạ, cái hồi năm 91 92 và cái áo dạ lấy của anh Hiền B. Thì cái áo đấy nó nhỏ như tôi, cho nên mà cho là cái áo này đẹp, vì cái áo đấy là lúc đang mốt đồ cái áo đấy, cái áo dạ nó quý lắm. Sau này năm 94 95 tôi đưa anh có chắc anh mang lên trại cho anh Ngọc Kim trật tự. Từ lúc đấy là anh như tôi thấy anh Hưng Lực là anh đã trích rồi. Anh trích, anh hay đi vào, anh mua ở chỗ nhà bà gì chỗ Hàng Sắt nha, bà Thục, bà gì chỗ Hàng Sắt tôi nhớ.
đô la găng là 17.000, sau có thời gian nó lên 24.000, rồi đến năm 95 là nó lên lúc vụ án ông Vũ Xuân Trường Hói bị bắt thì nó lên tới 100 lẻ mấy ngàn. Thì tôi nói các bạn nghe, ngày đó tôi đi với các anh tôi chưa nghiện, tôi chỉ hút với anh ấy thôi. Thì trong nó thì cái thời gian lên khu 5 tầng thì có biết cái thằng bạn tôi sau này tên là Nguyễn Văn Thùy, hay còn gọi là Thùy nhà thổ. Nó mới đi trường phổ thông công nông nghiệp, nó về nó gặp tôi ở khu 5 tầng, tay xong người xăm. Thế anh Đức anh dưỡng rồi anh hỏi mày có dám đánh nhau nó ông mày cấp. Thì tôi bảo thế nó là cái gì đâu mà không dám muốn. Thế nhưng anh cười, anh giới thiệu cho tôi với Thùy làm quen với nhau. Thì một thời gian nữa là một tối nào ngày đó tôi nhớ là anh em tôi 4 người rồi, tôi là chị Hưởng Nho, là anh Đức Ngọc và chị Minh Bình, tối nào cũng đi xem phim với nhau. Xem phim xong rồi hai người kia đi vào bờ hồ, tôi với Minh Bình ngồi, chị Minh Bình ngồi chờ với nhau ở ngoài, chờ một lúc sau là rủ nhau đi về. Sau một thời gian nữa là tôi có quen với Thùy đó, thì lên để gặp với thằng Nam Vượng, Trần Lê Nam, tức Nam Vượng, em của Văn Vượng và anh Hải Vượng, khu 5 tầng. Tôi đi theo Cường Nhân, bạn tôi cùng xóm nhà tôi, để với thằng Hưng trộm đi dòng xoan, thằng Nam Cau ở Hàng Khôi, anh Hùng Hưởng ở chợ Cửa Trường. Là mấy anh em tôi rủ nhau đi chơi bời, trộm cắp với nhau, quần áo sẵn như nhau. Ngày đó dép ống trắng nó cũng quý lắm, mà bọn tôi cứ sáng đi có khi 2-3 ngày, chậm lắm là 2 ngày đổi dép thì trắng, gọi dép ống trắng, dép gà, dép quân đội có cài qua này, cái đấy chạy nó chắc. Cho nói các bạn nghe, mấy anh em tôi nhỏ xíu cứ lên chợ, cứ đi bụi đời vậy đấy. Bụi đời với nhà nào cũng có nhà mà tự dưng thích rủ nhau đi bụi đời, tụ tập làm giang hồ, cứ ra ga với ra các chợ móc túi. 4-5 giờ sáng chợ đang họp là mấy anh em tôi đi móc túi. Nói chung là cũng bị bắt nhiều lần. Lúc đấy tôi nhớ còn là Thùy dắt tôi lên nhà anh Thanh Xá, nhà trong vùng truyền thống. Đó, nhà anh Thanh Xá, em của anh Minh Xá, anh có với anh Cáu Xá đó, gọi là Cáu Kỉnh, em út của nhà anh Thanh Xá này có 3 người. Ở nhà Xá đấy là gia đình nhà anh dân Nam Định là biết hết. Vì anh Minh Xá thì tôi nhớ là lấy chị Hà Lâm, có lần tôi Thùy bị bắt đồn 7 triệu 6 năm tính là chị với anh Minh mang đồ ăn lên cho tụi tôi và chuộc tụi tôi ra. Nói chung này đó, bọn tôi là cái đồn, các thành phố Nam Định nó nhiều đồn lắm, nó có mười mấy 20 cái đồn nào tụi tôi cũng bị bắt hết rồi đấy. Chỉ có một vài đồn là tụi tôi không bị bắt, nhưng mà tôi bị bắt là bọn có người chuộc nha, hoặc là bố mẹ lên chuộc nha vì chưa đủ tuổi. Và có những anh em bị bắt thì về mấy anh em tụ tập đi lấy tiền, đi trộm cắp kiếm tiền về cho nhờ mấy người lớn lên chuộc bạn bè ra. Thì anh Thùy nó có dắt tôi lên là ở nhà anh Thanh đến một thời gian, là anh Thanh đó là anh hay chở tôi với Thùy Thịnh với Hưng trộm. Tôi nói các bạn nghe, chợ ngoài Bắc trời nó lạnh, tiền là người ta đâu rút được bọn mình kéo như thế này đâu, trời lạnh lắm, mùa đông mà. Thì tiền người ta hay để mấy cái áo khoác dài, áo khoác nó dày thì người ta đút ở đây. Thì anh Thanh hoặc là những người lớn là chuyên chở tụi tôi dùng xe đạp, bọn tôi thì đi giày bata. Người ta đi xe đạp dưới đường nên mà bọn tôi chạy theo xe đạp, tụi tôi móc túi. Mà người ta không biết, dân xóm là nhìn là không ai mà đi dọc đường, không ai dám nói gì hết cái hồi đó. Biết mà tôi chạy theo móc túi, người đi xe đạp bên đường nó cũng nhìn thấy không dám nói gì hết. Đấy, người xưa gọi, ngày xưa bọn tôi chạy như vậy gọi là đuổi mép, ăn mép. Ra móc túi ở đây thì dễ, rồi ra cái chợ dốc Đổi Châu, cái chợ Mỹ Tho và trên chợ móc túi thì
dễ rồi. Nhưng mà để đuổi mép, để đuổi dọc thành phố Nam Định, đi phố nào cứ nhìn thấy đang đi xe đạp trên là nhìn thấy cái túi tiền với cái bóp người ta đút trong túi thì chạy xuống nhảy, chạy theo xe đạp được móc. Nói chung là đi với cả anh như vậy thôi. Thì đến một thời gian sau thì mấy người bạn của tôi bị bắt. Cuối năm 92 là mấy người bạn của tôi bị bắt. Thì lúc đó thằng Thùy nó bị bắt trước, cùng anh cùng với thằng Hưng Trộm với thằng Nam Khôi nó bị bắt. Thì tôi với con bạn của thằng Thùy đấy, với con bạn, con em gái của đứa bạn tôi là nhà nó trong ngõ Chí Tâm, tên là Loan, chị tên là Oanh, bố mẹ tên Thoa, bán bún cá chợ cửa trường đó. Nó trèo lên là thăm nuôi Thùy Thịnh. Và anh Hùng Hưởng gửi quà cho anh Tuấn Thiều. Lúc anh Tuấn Thiều anh làm tự giác ở 54 Quang Trung của cái trại tại trong cái buồng tạm giữ, mấy cái buồng tạm giữ của công an thành phố Nam Định, trèo lên nóc nhà dân là gửi đồ xuống, gửi quăng tiền để cho anh đi chợ. Thì được mấy ngày sau thì tôi bị bắt. Thì tôi nói các bạn nghe, vào lúc tầm buổi đêm 2 giờ đêm đưa tôi xuống cái buồng tạm giữ của công an thành phố. Cái ngày đó là của công an thành phố có 3 buồng lớn với 3 hay 4 buồng lớn. Tôi nhớ là hình không nhầm là 3 buồng lớn với một cái buồng nhỏ, cái buồng gọi là cái buồng kỷ luật. Đó. Buồng nhỏ nó bé tí gọi là buồng kỷ luật, để chuyên kỷ luật người ta, là ai vi phạm lỗi cho nó kỷ luật. Mà lúc đấy cái tạm giữ này chỉ ở đó 9 ngày thôi, rồi là phải chuyển hết vào trong cái trại tạm giam Bắt Diêm của công an tỉnh Hà Nam Ninh. Ngày đó là chưa, mới tách tỉnh, ngày đó là mới tách tỉnh mà nó chưa hoàn tất. Và tôi nói các bạn nghe, tôi vào là vẫn còn những cái người ở Nho Quan, Nho Kết, là ở các buồng tạm giam, mà trong này vẫn còn dân Ninh Bình, Chu Phát Điện vẫn nhiều lắm. Thì tôi nói các bạn nghe, nửa đêm tôi vừa xuống một cái là cái phòng trại giam, phòng khu trại giam bắt đầu dậy, thì cán bộ dậy, cái gọi một người phạm nhân ở ngoài tự giác là bếp ấy, người ngoài Bắc nó gọi là dân tự giác, là dậy để mở cửa phòng. Thì cán bộ điều tra đẩy tôi vô, đẩy tôi xuống. Thì vào ấy thì anh Tuấn Thiều anh mở cửa buồng, anh đưa tôi vô, đóng cửa lại một cái thì cái buồng tôi o mà tôi lục sụp, chân tôi bị dẫm vào nước. 2 giờ đêm thì bắt đầu đóng cửa cái, thì bắt đầu tiếng, tôi nghe cái tiếng cùm. Vì tôi nói các bạn nghe, vào cái buồng tạm giữ là nó có cái bong ke ở giữa độ khoảng 1 mét, còn hai bên là 2 sàn, khoảng chiều dài nó khoảng gần 10 mét. Hai bên sàn đó là cái quần suốt sắt dài thế này, là các phạm nhân phải cho chân vào cùng, đóng vào suốt trong nó cùng. Thì lúc đó trời tối tôi không nhìn nữa, chỉ nghe tiếng lùng xẻng thôi. Hai bên cùng dậy bắt đầu nghe tiếng người ta chửi, người ta mất giấc ngủ, người ta chửi. Thì vừa đóng cửa buồng mà mấy cái cán bộ đi cái anh Tuấn Thiều đi, cái cán bộ vừa đi, thế là bảo người ta nói là thằng lính mới đó rồi. Thế rồi dạ cái là nó đá cái bụp mắt rồi bay lên trên sàn, vướng té vào người mấy cái người bị cùm á, mất giấc ngủ. Thì bắt đầu tôi sợ nó tù lần đầu mà lúc 16, 17 tuổi, 2 giờ đêm lần đầu bắt vào tù như vậy thì mình đâu có biết gì đâu. Đá xong một cái bắt đầu hỏi nhà mày đâu, nhà em ở Văn Miếu ở chỗ nào? Bảo em ở ngã tư chợ Mỹ Trọng, A3 phòng 10 khu tập thể Văn Miếu, phường Văn Miếu. Ê, bảo như ở ngã tư chợ Mỹ Trọng biết thằng Mạnh Khóc không? Và có, em là Mạnh Khóc.
Thế mà đi bẻ thằng mày cáo sao mày vào mày không nói, bảo em đâu có, anh có hỏi đâu mà nói. Thì trong đó có một người hô lên bảo các anh hay bạn em là Mạnh Cóc. Thì đó là người Hưng, thằng bạn chung vụ với tôi tên là Hưng Trụng. Lúc nó có 14 tuổi, sinh năm 78, năm 92 nó có 14 tuổi à. Thì bắt đầu là bật điện lên, người ta bảo hút thuốc lào. Thì tất cả là tôi thấy các anh ngồi đầu cổ mà tôi bật lửa lên hút thuốc lào. Rồi em biết thế này, cái anh mà đá tôi là anh Định Năng nhà trong khu Văn Miếu nhà tôi, mà hay ra nghĩa trang đá bóng với tụi tôi, biết tôi. Và mấy ngày hôm trước thì tôi có lên tôi gửi quà cho ông, hai bạn kia, rồi một người anh với thằng bạn tôi thì ở khác buồng, ở buồng 4 chứ không ở buồng này. Thì cái anh Định Năng anh lại biết tôi như vậy thì anh bảo Văn Miếu chỗ đó, anh hỏi tôi thì lại đại chúng là tôi thì lại đá tôi rồi. Nên bắt đầu lên thì anh bảo anh bật điện lên, bật lửa lên để hút thuốc vào. Thì cho tôi hút thuốc lào. Thì chính sau này cái anh mà anh ở đầu cùng ấy, tôi nhớ là anh Khánh Cát, nhà anh ở Nguyễn Du, anh rất thương tôi, anh cho tôi lên làm cạnh anh luôn. Đó là sau này đến khóa thứ 2 tôi lên trại Ninh Khánh, tôi vẫn gặp anh. Là lúc đấy cái án của anh là tạm giam, tạm giữ của án của anh là án lừa đảo, vì anh dính líu đâu cái vụ tiền mang vải vóc vào đây, anh đi vào đây cùng với bọn anh Thắng Chập, rồi anh cứ buôn vải ở trong Sài Gòn này, rồi anh nhận tiền của người ta như thế nào tôi chỉ nhớ mang máng là anh nhận tiền của người ta, rồi anh không đưa vải vô cho người ta. Trong một thời anh buôn vải xúc, anh đi rừng Tàu Hỏa, anh buôn vải xúc, buôn vải từ quận mà đó. Anh nhận tiền trong thì dân trong này nó đâm đơn là ngoài bắt. Tôi nhớ là vợ anh tên là chị Hòa, cứ 1-2 ngày chị lại lên vlog đấy, chị gọi, chị gửi đồ với gửi tiền, chứ hỏi cần mua gì không, là vợ anh gửi tiền. Nhà anh ở Nguyễn Du, anh thương. Thì chính vì đó anh thương tôi mà sau này tôi vào bước chân vào trong trại cải tạo, người ta cũng nhìn nhận tôi cái ánh mắt khác. Tôi nhớ có cả cái hồi đó quần áo đẹp, lính mới vào quần áo đẹp, giày dép đẹp là bọn tôi lấy hết đưa ra ngoài cho anh Tuấn Thiều. Ngài Nam Định thì nó có một cái chợ gọi chợ đồ cổ ở trong này, gọi là hàng Syria đấy. Có hồi năm 90 quần áo mang ra bán, người ta mua hết, mua rồi quần áo đẹp không là thửa mang ra bán rồi người ta cũng lại bán lại, dép nữa, giày dép nữa, có những cái áo Milot nửa chỉ vàng. Bây giờ anh Sô Cơ vô, anh Sô Cơ cũng ở Nguyễn Du, anh vô thì tôi cũng bảo anh cởi cái áo ra để đổ đồ ăn. Thì anh Tuấn Thiều sẽ được đi chợ, là anh phải lo tiền để mua đồ ăn ngon cho cán bộ ăn, cán bộ trại giam đó, ở mấy cái nhà tạm giữ. Anh phải phục vụ nấu cơm mà, cho nên anh được đi chợ. Cho nên quay tiền trong này ra phải đưa cho anh mang rượu vào cho tụi tôi, rượu và đồ ăn ngon vào cho tụi tôi. Tối nào cũng có một cà mên rượu, cứ có lính mới vào buồng là có đồ, cứ có đồ thửa ra hoặc là tiền mặt đưa ra là có đồ, có rượu. Nói chung là như vậy. Cho nên đấy là năm tư nói chung có mấy ngày thôi. Tôi nhớ một lần hôm đấy anh Khanh Đại anh vô biết thì ai đá buổi đêm ấy. Mà ngày đấy là cứ 5 giờ chiều, 4-5 giờ chiều là các anh là phải thò chân vào cùm hết. Chỉ có tôi là Hưng Trộm không đủ tuổi là không phải cùm thôi. Thì không phải cùm thì đi cầm bô cho mấy người đó đá. Thì được có mấy ngày thì thằng Hưng nó lại đi trường phổ thông công nông nghiệp 2 Ninh Bình, vì nó chưa đủ tuổi. Nó cũng bằng tuổi thằng Cường Nhân với thằng Nam Vượng, nhưng mà hai thằng này nó gây án với tôi nhiều hơn, cho nên bọn thằng Nam Vượng Cường Nhân ở lại xử. Còn thằng Hưng Trộm với Nam Khôi phải đi trường giáo dưỡng. Thì trong bắt đầu là được mấy ngày sau thì tôi thử đồ, mà những cái đồ đẹp thì mang ra ngoài, những cái đồ cũng bình thường ngày đó nói các bạn nghe thấy cái dép móng trắng
với quần đùi Thái, quần Thái 7 màu đang mốt, và các em mà quần áo đẹp, quần đùi đẹp tôi cũng lấy hết. Cái anh Khánh anh cũng thưởng một ít đồ, tôi không thì tôi đi chung với anh, có tôi với anh Toàn Thắng nhà ga, là ba anh em tôi đi vào. Là cái chuyến đấy là đồ, nói chung đi vào bắt di chạy hồi năm 92, nói thật với các bạn, nhìn thấy người nào xách đồ ở ngoài 54 Quang Trung vào là biết rồi, là dân trẻ đầu gấu anh chị ở cái khu 54 Quang Trung rồi. Tôi thì nhỏ nhưng mà tôi được đi vào mà tôi đi dép móng trắng mới cứng khừ, hai tay có hai giỏ đồ. Còn cái bọn nhân dân kia thì đi người không, chỉ quần đùi, áo cộc tay, chân đất, chứ làm gì có dép. Đây tôi móng trắng tôi đi. Thì anh Khánh cũng thửa đồ, anh cũng cho tôi thửa 2 túi đồ. Mấy anh em tôi đi vào khám xét đồ xong là vào chạy bắt đi, chạy cải tạo, chạy tạm giam bắt đi của tỉnh Nam Định, Hà Nam Ninh cũ, sau này gọi là trại của tỉnh Nam Định. Thì tự giác khám xét xong thì bắt đầu mấy anh em chia mỗi người một nơi. Thì tôi vào tôi nhìn thấy, sau này tôi cũng biết cái đấy là gọi là nhà băng, đi qua mấy cái vùng chung của cái vùng lớn, bên tay trái là trạm xá, bên tay phải là trực trại, đi xuống một tí nữa gọi là B8, là cái chỗ đấy là những cái người mà đã có án xử án rồi thì người ta được gia đình người ta giữ lại ở đó, thì lo lót thì được ở lại đó, là trồng rau cho trại này, chăn nuôi để nuôi những cái phạm lại đấy. Những người đấy là án đẹp, với gia đình có điều kiện cho xin ở lại, không phải đi chạy cải tạo đấy, chỉ có trồng rau thôi chứ không làm gì hết. Thì tôi đi qua khu chạy cải tạo đó, cái khu lao động đó, thì bắt đầu vào tôi nhìn thấy khu 3 cái đường dọc như 3 đoàn tàu đó. Sau này tôi biết cái đấy là gọi nhà băng. Thì mỗi cái phường nó xây chiều dài nó khoảng 3,5 mét, của cái phòng nó chiều dài 3,5 mét, chiều ngang một phòng nó chỉ khoảng 2,5 mét thôi. Có nghĩa là tôi kể các bạn vào cửa phòng là nó có một cái mở cổng ra, phòng này còn cửa sắt, ngoài này là nó có một cái sân cọp, trên là hở trời để cho người ta ra sưởi nắng. Còn tiếp bên trong là cái nhà tù này của Pháp nó xây, trong có cái lớp cửa nó dày như thế này, nó dày có 10 phân ấy. Cái suốt cổ một cổ tay, cái suốt cửa này có một cái cửa sổ nó bằng đúng cái bánh chưng thôi, nó song sắt, nó có một cái cửa sổ bằng đúng cái bánh chưng thôi. Đấy, thì nó một dãy như vậy là nó có 15 phòng. Đấy, thì tôi sau này tôi biết gọi cái đấy gọi là cái băng. Đấy, tôi vào là một băng, là băng đầu là băng K này, băng H này, rồi đến băng D. Còn cái nhà C là cái nhà chung đối diện cái băng K của tôi. Sau này tôi ở là có buồng chung, đấy là buồng đấy để giam, buồng lớn lắm, có 4 cái buồng lớn đấy là giam 80-90 người tới 100 người trên cái buồng chung đó. Nhưng buồng chung đó là phải có án, mới có cáo trạng rồi, hoàn cung rồi thì mới được lên đó. Đó. Còn tôi thì tôi bị đưa vào cái buồng K6. Ui rồi, tôi vừa mà mở cửa buồng ra nhìn thấy suốt, không bắt đầu thấy người ta ló mặt ra cái lỗ bánh chưng, tôi sợ lắm. Thì bắt đầu mở cửa suốt cùng nó đẩy tôi vào, xong rồi vào là tôi không nhìn thấy cái gì hết. Vì tôi nói các bạn nghe, lúc đấy khoảng 12 giờ trưa, khám xong khoảng 12 giờ trưa mà đưa tôi vào cái buồng đấy mà ban ngày luôn, mà tối đuôi không nhìn thấy nhìn. Vì các bạn tính trong cái cửa nó có một cái lỗ bánh chưng như thế này, mà ra ngoài nó lại phải thêm một cái sân cọp nữa, có một cái sân ở ngoài, cái xây tường kín mít nữa, độ ánh sáng nó lọt vào. Rồi bên trên có đằng sau buồng nó có một cái cửa to, cái tivi, nhưng mà nó, cái đan bê tông dày đặc mà nó tí này. Sau này là cứ trèo lên nó là nói chuyện điện thoại, gọi các buồng là lên cái cửa tivi đi gọi. Còn đằng trước là có 6 cái lỗ nhỏ nhỏ nào lên trên mặt trời, hướng lên cái để hút gió vô đấy. Người Pháp người ta xây mà nó cái trại giam kiên cố lắm. Cái buồng giam kiên cố, một bên là một cái sàn bằng cái chiếu con, xong bắt đầu ở giữa là cái đường đi được khoảng 60 phân, 6 hoặc 70 phân rồi, chưa được 80 phân. Tôi nhớ bé lắm. Rồi bên này có một cái sàn nữa,
rồi nó làm cái hệ thống cùm để cùng những người tử hình ấy. Ngày trước là Pháp nó giam là dùng án chính trị, nó cùng những người tử hình. Sau này cái đấy nó cũng để dành để giam cùng những người tử hình luôn, vì tử hình là phải cùng 24/24. Thì tôi vào tôi sợ, tôi nhìn thấy lố nhố người, bắt đầu tôi chào, cháu chào các chú, em chào các anh. Thì bắt đầu người ta nhìn, vì tôi nói sau này tôi mới biết là tất cả người ta nhìn tôi bằng cái ánh mắt kiểu kỳ lạ. Tôi bé tí mà tôi xách hai cái bọc đồ rất to, đi dép trắng ở ngoài, có dép trắng nóng hồi từ này năm tư Quang Trung vào là như thế nào. Tôi kể các bạn nghe là vì tôi nhớ là tôi ở với anh Khánh Cát ở ngoài năm tư Quang Trung, xong đó có mấy ngày nữa là tôi chuyển vào Bắt Di ấy, thì tôi với anh Khánh Cát bị chuyển sang buồng kỷ luật. Thì có gặp anh Ngọc Đàm với anh Tuấn Giá đang ở buồng 4. Thằng Hưng Trộm lúc đấy là với Thùy Thịnh các thứ đi vào trước rồi. Hưng Trộm thì đi Hưng Trộm Nam Khôi đi giáo dưỡng rồi. Thùy Thịnh với anh Hồng Hưởng là đi vào trong tạm giam trước, bắt trước tôi mà, cho nên đi rồi. Thì cái buồng 4 đấy là lúc đấy là ai đánh anh Thanh Đại bị nâu mắt. Thì bắt đầu là cán bộ nó lôi tôi với anh Cánh Cát chuyển buồng sang bên này. Vì thấy là bọn tôi suốt ngày nằm ngồi đầu cùm mà, thế là chuyển bọn tôi là biết là dân đấy rồi, nó chuyển tôi sang buồng kỷ luật. Ở có 2 ngày nữa tôi vào trại. Thì vào trại thì tôi vào đúng vào, kể các bạn nghe, tôi vào đúng băng K6 anh Tân Bình. Thì chính ngoài Bắt Di ngoài năm tư Quang Trung tôi nhờ anh Khánh Cát là tôi đã xuống. Sau này tôi vào đây tôi gặp anh Tân Bình này, anh cũng tốt với tôi. Mà anh này là anh là bạn của anh Xuân Nghiêm ở vùng dãy nhà tôi. Thì tôi có biết anh, mà lúc tôi vào tôi không nhận là anh dâu anh dài này. Mà cái vụ án của anh của anh Trung Lý đâm chết một cặp, bên kia là anh rể với em vợ là anh Linh Khang với anh Cường Đặng. Là trong cái vụ án ngày hôm đó là tôi với ra chở quê anh Xuân Nghiêm, chở bạn tôi về là thằng Cường Nhân, có nhìn thấy hai cặp này đang lượn xe đâm chém nhau. Thì đến chỗ ốc vít thì hai bên anh Tân Bình anh Trung Lý này đâm chết hai anh em nhà kia. Thì hai người này không bị bắt, nhưng mà mấy ngày sau mới bị bắt là tự tử. Rồi thuyền nằm trên thuyền uống thuốc sâu tự tử, uống thuốc tự tử. Thuyền trôi ra gần đến phả Tân Đệ, sau này tôi biết gần đến phả Tân Đệ thì bị bắt. Thì tôi bị bắt mấy tháng sau anh bị bắt, anh bắt mùng 6 tháng 5 năm 92, thì tháng 12 năm 92 tôi bị bắt vô năm tôi bị bắt vô, cho nên dâu anh dài tôi nhận không ra. Thế anh hỏi một lúc, anh bảo nhà đâu, rồi anh nói, tôi mới nói là nhà chỗ A3 vùng 10 bên Văn Miếu ngã tư Chợ Mỹ Trọng. Thế mà mày không nhớ hai nhà anh Tân hay Sang mà bọn mày cứ đi mua trà về pha nước cho anh uống này. Cứ mỗi lần anh sang nhà anh Trương Nghiêm là bọn tôi phải đi mua trà ngoài đấy, có cái gói trà khô, trà bát đó. Các cái quán nước nó sẽ gói từng ấm một, nó bán lẻ, mình khỏi mua lạng. Mình muốn mua một ấm một thì ra mình chỉ mua một ấm rồi về mình pha. Thì đồ của tôi quần áo đẹp, lôi ra thì mấy cái quần người Thái đấy, cỡ của tôi thì nhỏ mà, nhưng mà toàn lấy toàn đồ cỡ người lớn. Nó mang vào thì anh Tân anh lấy mấy cái quần người Thái này anh xếp, anh bảo mấy người kia chúc nó đi giặt. Sau này anh cất, anh mang lên trại án anh. Sau này lúc đấy anh xử chung thân rồi. Còn thằng Cử Nhân bạn tôi thì chuyển xuống cái băng của bạn anh là anh Trung Lý bị xử tử hình, là bạn chung ngủ tôi ở cái buồng anh đó. Thì tôi kể cho các bạn nghe. Thì ban đầu là anh nói chuyện xong một lúc thì anh mới bảo tôi đi tắm đi, anh chè, anh mới đứng lên trên, anh móc cái ba lô, anh đưa cho tôi cục xà bông. Tôi nhìn đến cục xà bông tắm tôi thấy mắc cười. Cục xà bông mà lại cắt ra làm đôi ấy. Làm ba ấy, mà làm đôi bé tí à, mà nó còn mới nguyên chưa dặn ấy mà cắt vẫn còn lấy chỉ ấy. Lấy chỉ để cứa cắt ra thành nó quý để tắm. Còn mấy người kia là đâu có được tắm bằng cái xà bông, nó tắm thì chỉ tắm bằng cái xà bông dặn, xà bông cục, còn không được tắm bằng ô mô thôi, giặt ngồi đầu ô mô luôn.
Mà thi thoảng mấy ngày mới được gội một lần, chứ làm gì có xà bông cho gội hoài. Anh chở tôi đi tắm, tôi xuống tôi đi tắm thì tôi thấy đóng cửa là bắt đầu dậy, rồi tôi thấy là một người cứ ngậm vào trong cái vòi nước, bắt đầu mút, xong bắt đầu lại nhả lên cái hồ. Lúc đầu tôi nhìn tôi thấy ghê lắm, cứ mút rồi đầy miệng xong lại nhả ra hồ, cứ mút đầy miệng nhả ra hồ. Đó, nó bao giờ đầy cái hồ, là cái hồ thì khoảng rộng khoảng 50 phân, dài là khoảng 1 mét, cao là khoảng 70-80 phân này thôi, mà nó cứ quỳ nó ngậm vào vòi nước nó mút. Thì mút ra được khoảng khúc là anh bảo tôi đi tắm, tôi tắm nhanh lắm. Đi lên này bắt đầu anh bảo lạy phổ, anh gõ bùm bùm hai cái vào chân này, và xuống sàn này là hai ông già đấy chui ở trong gầm mà đấy chui ra, và nó gọi là cái mà chui ra. Bắt đầu anh bảo lạy phổ, bắt đầu là lấy người sơ bông, người lấy cái bàn chải chẹt cái này lên lửa. Tôi cứ nhìn nó không hiểu, đánh cái bàn chải mà sao lại lên lửa. Thì sau này tôi biết là viên đá cắm ở trong cái bàn chải đó. Rồi bắt đầu lấy cái mền chai, bắt đầu siết lên một cái thì nó mền chai nó chẹt vào cái đá thì nó té lửa ra thì như cái bánh xe vậy. Thì cái bông mình sơ tưa nó ra thì nó bắt bông nó cháy. Thế anh hút xong, thế hai cái anh đó nữa hút, là hai anh của sàn bên này là anh Dưỡng Tý và anh Phương Nhuần, tôi nhớ. Hai người cũng hút xong, bắt đầu là anh Tân Bình mà có hôn mà cho cháu một điếu. Mấy lỡ tôi vào tôi đã gọi anh bằng chú rồi. Còn ngày xưa đời tôi, ngày xưa tôi gọi anh bằng anh thôi, nhưng lúc vào tôi không nhận ra anh dâu anh dài, tôi gọi chú. Gọi cho cháu điếu, ông cho tôi hút một điếu, phê lắm. Xong bắt đầu là hai người kia là nhìn thèm thế vậy, cho em xin cái sái, và hai người hút cái sái tại của bọn tôi đấy, gom lại sái là hút, chia nhau hút. Đó là hút xong là một người lại xuống tiếp tục hút nước, còn một người ngồi trên này thì có cái dây to cái cổ tay anh căng từ đầu buồng này sang cái đầu buồng cái này, anh quấn dây vào, rồi có một cái chiếu, có một cái dây cột giữa một cái dây đó, xong một cái chiếu vắt ngang. Thì cái chiếu nằm giữa cái dây tòng lòng xuống dưới này, là một người cứ ngồi cầm cái dây này giật quạt qua quạt lại, là cái quạt cứ vậy ngồi mát. Đó là tôi tắm rửa xong thì tôi ngồi lên đây này với anh Tâm, rồi ngồi nói chuyện, rồi anh bảo mang bài ra đánh. Là bài anh làm một cái giấy mì tôm, bắt đầu cắt ra từng vuông vuông, làm một bờ bài tú lơ khơ đấy, làm một bài đánh quỳ. Vẽ bằng cái mực cái, mình lấy cái lọ gạo pha với kem đánh răng để giống làm mực xăm đó, mà mình vẽ bồi đầm già xì với 2, 3, 4, 5, 6, 7 đấy, nó nói chung làm thành một bài đánh. Đến tối thì bắt đầu đến làm 3 rưỡi 4 giờ chiều, 3 rưỡi là có cơm. Thế bắt đầu là tôi nghe thấy đặt kịch đằng trước, không biết là cái gì, thì biết sau này mình biết đó là cơm. Tự ra có để cơm mỗi 2 chậu một buồng, 2 chậu nhôm, mà trước 1 chậu cao, 1 chậu canh. Thì vào đấy thấy cái miếng đấy có bịch ni lông, anh rải ra cái sàn này. Hai cái người già đấy rải ra cái sàn để chuẩn bị lấy cơm. Thì khi cán bộ mở cửa cơm ra là một người chạy ra bê cái chậu cơm vào trong cái bịch ni lông, nó úp cái chậu cơm xuống dưới đấy, rồi một người thì bê cái chậu vào thì lấy cái muỗng để gạt cái canh rau xuống. Nói các bộ các bạn nghe, cái rau muống nước nó đen như nước cống, cái cọng rau muống nó to như ngón tay này. Cái hồi năm 92 mà cuộc sống ngoài dân nó ngoài ra ngoài nó còn khổ, chứ làm gì mà được sướng. Trong trại thì lấy gì mà sướng được. Bắt đầu tôi thấy mang vào, xong bắt đầu là xé một tí ngón muối, một canh của mì tôm ấy, cho vào nêm. Xong bắt đầu mang chậu ra giả, rồi đóng cửa vào. Thì mang vào một thấy một người dầm cơm nó, vì các cái chậu nó sẽ xếp nhau từ cái nhà bếp đi xuống, nó sẽ nén như cái bánh đúc luôn đấy. Nhưng đây là một người mà lấy cơm vào thì một người, hai người kia dầm cơm, còn mấy người tôi
4 người thì tôi vẫn cứ đánh bài. Thế dầm một muỗng cơm ra, xong bắt đầu người ta quấn cái 4 cái góc của cái bịch ni lông, cái mâm, nó gọi là cái mâm vào, xong bắt đầu cho cái cơm vào, xong bắt đầu ủ mềm lại. Đó, thì ăn chưa về đưa cơm, chạy giam đưa cơm sớm quá, chạy tạm giam đưa cơm sớm quá là chưa có cho ăn. Đến giờ ăn thì bắt đầu anh bảo thôi đi ăn cơm. Thì tôi cũng đâu biết gì, tôi cũng ngồi im như vậy. Thì khi bắt đầu bọn kia dọn cơm ra thì mấy người kia dọn cơm, hai người già già, một người ở Cầu Giẽ, một người ở Bình Lục. Hai người cứ làm việc xong là hai người chui trong mả dưới gầm thôi, chứ không, nói chung là ít khi thấy xuất hiện. Một cái buồng 7-8 mét vuông mà không thấy xuất hiện. Buồng có 5 người, anh Tân anh nằm một sàn, mình bên này với hai người nằm bên cái sàn cùm, hai người to nằm bên sàn cùm bên này có cùm nhưng mà vẫn phải nằm, còn hai người kia chui vào trong mả. Thế đến lúc ăn cơm thì dọn xong ba người nhảy sang ăn, thì bắt đầu anh Tân bảo cô con sang đây ăn cơm, thì anh gọi tôi sang ăn cơm cùng. Là nói chung cái buồng đấy nó hồi lên là hiếm lắm. Cái buồng đấy 6-7 người, có khi 8 người, nốt 8 người, nhưng mà chỉ có 1-2 người ăn mâm trên thôi. Nhưng cái buồng đấy là anh Tân này, anh cho ăn cả tôi nữa là tới 4 người. Nói chung là anh Tân mình thì sau này bây giờ anh về Sài Gòn, anh em tôi vẫn gặp nhau ở Sài Gòn nữa. Anh mở tiệm cầm đồ trên Sài Gòn nữa. Anh là ngày xưa anh đi theo cái băng đụng của anh Xuân Nghiêm, anh Bảo Lỗ, anh Trường Sít ấy, là băng của các anh ở thành phố Nam Định là tiếng tăm ghê lắm. Nhưng mà cái bản chất của anh Tân này là anh lương thiện, anh hiền, tính cách của anh hiền, nhưng anh không, anh đi theo cái băng của các anh thì ghê gớm, nó tên tuổi, nhưng mà sống với anh tôi hiểu cái bản chất của anh là lương thiện, chứ anh không phải là dạng như kiểu chơi bời xã hội, như mình dùng cái danh từ là dân xã hội. Đó, thì sau này đến khóa thứ 3 tôi vẫn gặp lại anh, rồi đến sau này về đời đến mấy chục năm sau anh em tôi vẫn liên lạc, vẫn gặp nhau. Đó là sau này cái tình cảm của anh dành cho tôi là cái tổ khóa đầu, mà anh ăn cơm đã cho ăn cơm cùng, 5 năm ngủ chung với anh yêu, nằm chung sàn với anh luôn. Thì sau này đến lúc anh đi trại rồi, tôi nói các bạn, muối nó quý lắm. Anh ấy để được 20 cái bịch bột canh, một bịch là 10 kg ăn với nhau chung thân, và một bịch là bột nêm 2 tôm, với một chục bịch là bột canh thiên hương. Cái hồi đấy mới ra một canh thiên hương, một nêm thiên hương màu vàng vàng, nó bọc vàng vàng, xé nó thơm lắm. Cái muối ở trong trại thời nó hiếm hoi lắm, đâu có đâu. Thì anh có để quên ở trên, quên lại thì tôi quay ra thì tôi mới nói hai cái anh ăn chung của mẹ, anh thấy anh án anh dài, mua anh để như vậy mà anh đi các anh quên, các anh cũng không nói, các anh cố tình. Thì chính cái câu nói này của tôi mà sau này là hai thằng này chiếu tôi kể các bạn nghe là trước lúc cái thời gian anh Tân anh chuẩn bị anh đi trại ấy, là có anh Sĩ Huy, nhà trong Văn Miếu nhà tôi, cũng là gần buồng đó. Bắt đi vào trong Nam Bắc, là bắt đầu bắt ở đâu, như ở bên buồng 9, buồng anh Phương Mẫn chuyển sang buồng tôi. Sang buồng tôi là anh Sĩ Huy là cũng đi trường phổ thông công nông nghiệp mới về, người xăm biết người này. Sang là gặp anh Tân Bình đánh đá cho sưng cái ngực luôn, đá cứ mạng mỡ, anh bắt nằm xuống và gót cho đánh vào hai bên mạng mỡ này, dã vào phổi này, bắt quỳ đá cái ngực sưng đá, nó sốt mấy ngày luôn, cho chui trong gầm mà, nằm mà dưới của tôi với anh Văn Bình, bắt một người bên kia chui sang bên mà bên kia nằm. Là buồn lúc đó là 7 người rồi, 4 anh em tôi ăn bên trên, xong mới đến anh Sĩ Huy, rồi mới đến hai người kia.
đó, mà bắt siêu huy hết sốt rồi đánh cho mấy ngày sốt thì không cho múc nước, mà hết sốt là anh Tân bắt múc nước cho tụi tôi tắm luôn. Thì sau này thì cái vụ anh ấy đi chạy thì tôi có chửi như thế, thì hai hàng anh đó là Dưỡng Tý và Phương Nhuần nó phải gọi Sĩ Huy lên ăn, gọi Sĩ Huy là chết rồi, trong khu Con Miếu rồi, gọi Sĩ Huy lên ăn, rồi nó bê cái chỗ quần áo gối là nó bê của hai hàng bê của nó sang sàn của tôi cho anh Tân Bình nằm luôn. Đó thì nó bảo tôi để nó dọn đồ sang bên này, thế nhưng mà gọi Sĩ Huy lên thì dọn nó ăn chung, ba thằng nó ăn chung với nhau, nó đuổi tôi xuống mâm dưới không cho tôi ăn, mà nó không cho tôi ăn với hai người nhà quê kia, hai người kia là nông dân, người ta gọi là nhân dân tệ đấy, âm binh đấy, nhưng mà nó không bắt tôi ăn với bọn đó, cho tôi ăn trước, thì rồi mới đến hai người nhân dân, nhưng mà ngủ để cho tôi nằm cũng vẫn nằm sàn trên chứ không đuổi tôi xuống dưới tuyệt cốc nằm, tôi vẫn nằm trên với Sĩ Huy. Nhưng mà ngày đó tôi đã rất khôn, nói các bạn nghe, tôi ngồi tôi ăn cơm với cả anh, tôi nghe anh Tân bọn nói chuyện với nhau thì tôi hiểu ăn uống ở trong trại là phải giữ nét giữ ý từng tí một, không người ta gọi trong Nam gọi là bám dố đấy, phải bác gọi là mất chất. Nó sẽ nhìn nhận đi đến vùng Trung hay lên trại cải tạo vậy, nó sẽ nhìn nhận mình từ cái cách ăn uống, là nó đã tiêm nhiễm vào đầu tôi, là tôi sẽ bây giờ riêng cái khoản về ăn uống là mình phải giữ nét từ tí một, ăn đói nằm co hay ăn no bác nặng, kể cả lên chạy cải tạo. Sau này tôi kể các bạn nghe, cuộc đời tôi không có lao động, tôi không có lao động. Đó thì tôi đã được vì tôi chửi, vì không gửi cái bịch muối, không thấy anh đi, mà cái quan trọng nhất thì lại không đưa cho anh ấy, vì anh đi cuống mà đi chạy gọi ra, cán bộ gọi ra là phải cuống sách đồ đạc nhiều, đồ anh thửa nhiều, thì đi đến đã mang đồ cho anh ra thì cái bọc muối, quần áo các thứ ở trên được, cái bọc muối ngay đó tại sao không mang đi, thì tôi mới chửi, tôi nói như vậy. Thì sau này hai thằng nó gọi Sĩ Huy lên, nhưng tôi nghĩ đến thời buổi này tôi nghĩ là hai thằng đó ngày đó không dám bật anh Tân Bình, như ở anh Tân Bình cho ăn ở trên thì ăn không được quyền nói, có quyền ăn không có quyền nói. Nhưng mà đến lúc anh Tân Bình đi rồi thì cái Sĩ Huy này là dân tù tội rồi, có tiền án tiền sự, người xăm mình mẩy đầy người luôn rồi, là chắc cũng sợ Sĩ Huy bật buộc, cho nên gọi Sĩ Huy lên ăn, thế thôi đẩy tôi đi xuống. Đó là tôi nói cho các bạn nghe đấy. Thì hôm nay đấy cũng là cái phần giới thiệu về bản thân, về cái cuộc đời khi không nghe lời cha mẹ, là bước chân đi ra ngoài xã hội để cho vi phạm pháp luật. Là tôi lần đầu tiên để đi lưu manh trộm cắp, ăn cắp của người ta, rồi để đến xa lưới vào vòng lao lý. Thì hôm nay thì tôi quay cái này đến đây thôi, thì hẹn các bạn vào ngày mai tôi sẽ nói chuyện tiếp với các bạn về phần 2. Nói chuyện với các bạn về phần 2, còn tôi sẽ kể về phần 2 về cuộc đời của tôi tiếp diễn nhiều. Sau này tôi nghiện ngập, tôi nói cho các bạn nghe là tôi trích một ngày phải cả mét, gần mét viện Hàng Đen, điêu đến cái nước cống mọi người. Tôi trích đô la gang, tôi cũng trích đô la gang, để nói thật các bạn là ít thôi, mua được đô la gang chia nhau nhưng mà trích nó mát. Cái này nó trích cellucen, nó còn trích cả cái phelufen, người ta gọi là thuốc trích chó dại này. Có người bảo trích ngựa, nhưng có người bảo trích chó dại. Đó này, mai mốt rồi tôi sẽ kể cho các bạn nghe về những cái hành trình nghiện ngập của tôi nó như thế nào. Rồi, xin chào các bạn, mong các bạn bấm kênh, đăng ký kênh cho mình, chia sẻ cho anh em bạn bè biết, để cho kênh nó phát triển. Thì tôi sẽ làm những cái clip
hay gửi đến cho anh em. Rồi, chào anh em.